Xin mời quý vị và các bạn nghe câu chuyện Bên bến sông Yên. Chị về nhà anh bằng lối cửa sau, khép nép trong tà áo dài hồng chật căng, ôm bó hoa vụng về che cái bụng đã mây mẩy. Đi bên chồng mặt cứ cúi xuống, giấu nỗi ngượng ngùng. Má chị ngoài 60, vóc người nhỏ thó, gương mặt khắc khổ. Chồng chị kể hơn 40 năm làm vợ là hơn 40 năm má tần tảo, ở bến sông nuôi cả đàn con. Đêm đầu tiên về làm dâu, trút hết mớ son phấn áo quần trên người, chị xuống bếp đã thấy má xếp chồng bát chén vô cái mủng đem ra sau hè. Thấy chị đứng sớ rớ, má xách vô xô nước, chỉ cây lau nhà gác bên hàng rào giọng chát ngầm. Quơ cái nền nhà đi, làm chi cái tay cũng phải lẹ lẹ. Má nói, không nhìn chị. Cái thai đã 4 tháng còn hành. Chị lau xong cái nhà, quay qua thấy má đã rửa chén xong. Chị ra hiên ngồi thở, có tiếng anh gọi từ buồng trong. Thôi nghỉ đi em, để đó mai làm. Có cớ chị xè xẹ đổ xô nước rồi vô buồng. Chưa kịp ngồi xuống giường đã nghe tiếng má gọi giật. Rượu à, đi ngâm lon nếp để còn nấu xôi ăn buổi mai. Nhà Ni không có cái lệ ăn hàng ăn quán. Chị lẳng lặng xuống bếp, ngó trước ngó sau cũng không biết nếp má để ở đâu. Má đứng gần đó nhưng chị không dám hỏi. Vừa xếp trứng gà vô vị, má vừa đẩy cái thùng sắt từ gần chạm ra trước mặt chị. Không biết phải hỏi, không hiểu phải học. Chị xúc 3 lon nếp vô cái nồi gang, đem ra ang nước sau nhà. Bước đi mà nước mắt ứa ra. Đêm lúc xung quanh đã yên ắng, chỉ còn tiếng con thằn lằn tắc lưỡi sau cánh cửa. Chị mới đặt lưng xuống giường. Chồng nằm bên cạnh ngáy khò khò từ lúc nào. Chị ngồi cuối chân giường thầm thối khóc. Đêm đầu tiên lạ nhà, chị không sao ngủ được, nhớ mẹ và đứa em gái ở nhà quay quắt. Lúc đưa chị về nhà chồng, ra tới ngõ, mẹ dừng lại, kéo tay chị thủ thỉ. Mẹ không đưa con về bên đó được. Nhà người ta chửi là nhà con. Chị bịn dịn, nghe con mắt cay cay, quay đi, tay xách cái ống quần dài thượt lên cho khỏi vấp. Thấy con gái ngày cưới không được đưa rước như người ta, mẹ dặm cái khăn vô con mắt đỏ hoe, quay đi còn dặn. Về bên đó dáng sống cho tốt, đừng để người ta dắt về trả mẹ. Mà có trả về thì cứ về đây với mẹ. Sáng sớm, chị thức giấc, đã thấy má chồng xì sụp bên bếp lửa. Nồi sôi đã chín từ bao giờ, được ủ bên trên lớp lá chuối thơm lừng. Chị thấy má không nhìn lên, lận đận sắp đôi quang gánh ra hiên, quay vô dặn. Chợ làng 6 giờ là tan, mau ra kiếm con cá về kho, dưa muối trong khạp. Đàn bà chữa không ai dậy quá 5 giờ. Má quẩy đôi gánh ra đầu ngõ, còn quay lại nói vọng vô. Trứng lấy ra xếp luôn vô vị, bà Sáu Khuê xóm trên đã dặn 50, coi đủ đem luôn cho bà. Cái dáng gầy gầy của má khuất sau hàng chè tàu. Chị nhìn theo khe khẽ thở dài. Ngoài kia trời vừa hửng sáng, chị ngước nhìn rõ hơn căn nhà từ nay là nhà của chị. Cái mái đã mủn ra đen xì, tường vôi vữa loang lổ bạc vách. Trên dui mè xả ngang, tiếng mối mọt kéo kẹt, dưới nền đất một vệt mối dài đùn lên. Chị bàn với chồng mở tiệm tạp hóa nho nhỏ trước nhà. Chỗ này bên bến sông, đò ngang đò dọc qua lại, dễ có khách. Vừa cơm nước vừa chăn được đàn gà. Chị quay qua bàn với má. Má không ư không hử gì, lát sau thủng thẳng. Thì với sức bóc chừng đó, không mở tạp hóa thì làm chi ăn. Chị lặng lẽ ra sau hè ngồi khóc. Cuối ngày đi về, lúc nào trong gánh hàng của má cũng có gạo thơm, cá khô, nước mắm. Má lẳng lặng chất hết lên quầy cho chị, miệng lầu bầu. Tạp hóa bên sông mà có cây kim sợi chỉ, cái bót đánh răng, mấy thứ nớ đói đâu ăn được. Chị nghén, ngày 2 dạo ói, mật xanh mật vàng.
Người ta bầu bí ốm nghén mấy tháng đầu, đằng này chị còn nghén gần đến ngày đẻ. Ngửi mùi nước mắm, mùi dầu phụng, cũng nghén nhào đầu. Nghe nồi cơm sôi trên bếp là ào ra sau hè ngồi ôm ngực thở. Ăn thì chị giặt một thứ bắp luộc. Chị ăn bắp phải tính bằng chục. Ăn thay cơm từ lúc mới cấn bầu tới lúc sắp đẻ. Thấy chị ốm nghén, má tỉnh rụi. Nghén bắp còn đỡ, hồi xưa nghén thằng Thông, tao còn bẻ cục gạch ra nhai, tối ngủ còn cạo luôn cái tường vôi bên giường ra nhấm. Chị khiêng bao gạo từ ghe ngoài ngõ, vô tới hiên đã đứng thở, má lẩm bẩm. Ngày xưa bầu thằng Thông, chiều đẻ sáng tao còn gánh đất, gặt thêm xào ruộng chứ đâu như giờ. Về nhà chồng 4-5 tháng trời, chị vẫn chưa quen nấu bếp củi, nồi cơm chỗ sống chỗ chín. Nhìn chị mồ hôi mồ kê nhễ nhại, má đi qua thùng thẳng, cởi cho bếp cho thoáng, lấy đũa sơ nồi cơm cái đã. Ngày giỗ cha chồng, thấy chị run run cầm con dao không dám cắt cổ gà. Má đi xuống cầm 3 con gà bật ngoéo cổ, vất ra sân tỉnh queo. Gần đến ngày sinh con, chị xin về nhà mẹ đẻ để tiện về chăm sóc. Má lẩm bẩm, nhà nào cũng nhà. Ở đây tao lo được hết. Chị thầm thối khóc, ở lại nhà chồng. Con én được 3 tháng, má cũng chưa cho chị đụng tay vô nước. Phải đủ 3 tháng 10 ngày, cứ đụng nước đi rồi già là biết. Chân tay rớt ra hết, để đó tao giặt. 3 tháng đầu, chị chỉ biết cá kho nghệ, thịt kho tiêu, thèm tô canh rau, nhưng mới nói má đã gạt đi. Ăn vô cho mai mốt cái bụng ỏng ra, ai ngó cho được. Mẹ con chị đủ ngày đủ tháng má mới cắt đặt việc nhà cho chị. Vừa trông coi hàng tạp hóa vừa cơm nước. Mỗi sáng cất cái gánh lên vai, má quay lại dặn. Bữa trưa nấu ba lon, má chưa về, sắp bay cứ ăn trước. Má đi từ lúc đang tảng sáng, cái dáng lầm lũi trong xương, lần nào về cũng đã quá trưa. Xới tô cơm ngồi ăn luôn dưới bếp. Cơm còn lại trong nồi má xới vô cái âu đem đi cất. Tưởng mình nấu hơi nhiều nên lần sau chị bớt gạo. Má biết được nhảy lên la bai bải. Âu cơm má cất, chị lục lấy ra ăn nhưng không thấy. Nhiều lần như vậy nên chị lấy làm lạ, bắt đầu để ý. Một lần chị thấy má cho âu cơm vô quang gánh về bến dưới. Chị tò mò đi theo. Đến lều cỏ bên sông, thấy má dừng lại, lấy âu cơm ra đưa cho thằng bé, chừng 15 tuổi đang ngồi trong lều. Hỏi người làng chị mới biết, đó là thằng Đợi. Từ lúc ra đời nó đã không được lành lặn như người ta, mặt mũi biến dạng, một bên mắt bị kéo sụp xuống tận gò má. Ông thằng Đợi làm nghề chèo đò, mất được hơn năm, giờ nó theo nghề ông cả ngày ở bến sông, tối về lều cỏ. Những ngày sau đó ra bến, má đều đặn cho âu cơm vô gánh. Chị đứng nhìn theo dáng má lầm lũi, tự nhiên nước mắt ứa ra. Từ lúc đó đến bữa nấu cơm, chị đong gạo dư ra chút nữa. Có ai qua sông là mẹ đẻ nhắn chị bồng con én về chơi. Nhưng từ bao giờ chị không còn muốn rời nhà chồng một bước, đi đâu cũng vội về. Buổi chiều ngoài bến về, má than nhức đầu. Chị ra vườn hái mớ lá sông nấu nước sông cho má. Má song song kêu khỏe ghê rồi đi nằm. Sáng sớm chị thức dậy nhen lửa. Khi nồi cơm đã sôi, quay qua thấy má vẫn chưa dậy. Nghĩ má mệt nên chị để má ngủ. Bữa cơm dọn ra, con én vô kêu bà nội. Má không còn dậy được nữa. Má ra đi từ hồi đêm nhẹ nhàng. Cầm bàn tay má lạnh ngắt. Chị sụp xuống khóc, còn hơn cái ngày cha mất. Ngày đưa má đi, thằng Đợi từ bến sông lao vô nhà khóc nấc. Má nhiên linh tính sự ra đi đột ngột này. Hôm chị đang đong dầu vô chai, má kêu chị vô buồng đưa cho cái túi rút. Má còn nhiêu đây, còn cắt rổ má.
Riêng chị Vàng Ni má cho con én sau này lớn lấy chồng. Má lấy ra gói nhỏ đưa chị. Biết tính má, chị ngần ngừ rồi cũng cầm. Qua khe gỗ nứt của cánh cửa buồng, một vệt sáng lờ mờ dọi vô. Bóng chị và má chìm trong bóng tối của gian thờ lập lòe hương. Dỗ con én ngủ, chị ra bến sông. Thằng Đợi vừa neo ghe bên cây xào, đi về phía liều cỏ, chân như lê trên cát, đầu gục xuống khiến mớ tóc rối bù lên như cái tổ quạ. Chị vô liều lấy âu cơm để lên cái giường tre. Thằng Đợi nhìn thấy âu cơm nó ôm mặt khóc nấc. Chị xoa lên cái lưng gầy gò an ủi nó, mà mắt chị cay. Thằng Đợi ăn xong, chị lật đật ra về. Buổi chiều, nhà ai đốt đồng khói rơm bay lên cây mất, sương nhẹ nhẹ buông. Chị kéo cái khăn trùm kín hai tai, chợt thấy nhớ má. Thấy như bên bến sông, dáng má đứng đó, gầy gò khắc khổ nhưng bền bỉ, dẻo dai, trèo trống cả gia đình đi qua bao năm tháng. Có tiếng gà nhói lên xa xa. Trong màu chiều chập choạng, bến sông buồn hiu hắt. Chị nghe gió từ sông đưa lên mùi tanh nồng, quện trong gió mùi dạ đốt đồng ngún lên, ấm rực.